không có tiền thì vẫn làm content creator được mọi người. Tạo một cái account trên mạng xã hội miễn phí, có cái đầu óc ok, làm một vài video ok, không cần đầu tư nhiều nhưng làm bar thì cần. Chào mừng mọi người đã trở lại với podcast cởi mở Happy Hour. Đây là một podcast về đề tài nightlife, là nơi mà Dustin, Minh Trang và bartender Leo sẽ bóc tách mọi khía cạnh của văn hóa đi bar bên cạnh những ly cocktail hấp dẫn. Đúng rồi, cảm ơn nhà tài trợ Zacapa đã đồng hành với chương trình cởi mở Happy Hour ngày hôm nay. Mà mọi người ơi, tụi mình luôn luôn nói rằng là uống có trách nhiệm đúng không? Thì ngay cả việc share cái content này cũng phải có trách nhiệm nha. Chúng ta hãy đừng share content này cho các bạn dưới 18 tuổi nghe. Rồi, trước khi mà chúng ta đến với chủ đề thì cho Dustin xin phép là mình uống trước được không anh? Hôm nay chủ đề này có vẻ cần rất là nhiều cồn. Đúng rồi. Để có thể tỉnh táo hơn. Hôm nay thì Zacapa là rum thì anh sẽ làm những cái món nó nhiệt đới chút xíu, nó mát mẻ chút xíu ha. Rồi, món đầu tiên thì bởi vì trong này có rum, có Zacapa rum là có cồn nên là đây là sẽ gọi là món nước mía 18 cộng. Thì cái nguyên liệu chính của mình là rum Zacapa với nước mía thôi, một chút xíu vị của cái rượu gạo Việt Nam mình và cái lá dứa và xí rượu gạo ở đây là rượu đế hả? Rượu làm từ gạo. Rượu gạo thì đúng rồi, là rượu đế đó, làm từ gạo. Okay. Nước nào cũng có một phiên bản rượu gạo. Đúng rồi, tại vì soju hay là sake cũng là rượu gạo. Bình thường mình thấy nước mía ngoài chợ Bến Thành đúng không, bán chịu là 20-30 ngàn luôn. Thì đây là nước mía phiên bản 18 cộng. Đúng rồi, phiên bản trưởng thành. Phiên bản trưởng thành. Vâng, mời Dustin, mời Trang. Cảm ơn anh. Cheers. Cheers. Nó không ngọt như là nước mía mà mình uống. Chính xác. Tại vì trong này thì anh chỉ có thêm cái phần lá dứa với lại cái phần nước mía thì thay đi cái tắc đó thì anh sẽ thêm nhiều tắc hơn chút xíu. Anh không bỏ đường nữa, tại nếu mía nó ngọt sẵn rồi. Tasty. Và nó refreshing thêm một chút xíu soda cho nó sủi bọt nữa là tuyệt vời. Ngon anh. Ngon anh ạ. Vậy chúng ta sẽ đến với cái chủ đề của ngày hôm nay. Sau một vài tập nói về nhiều chủ đề khác nhau rồi thì hôm nay có một cái chủ đề mà tụi em quyết định là phải lên đồ ăn mặc giống như là các businessmen rồi, các nam doanh nhân và các nữ doanh nhân. Dạ. Chủ đề này là bar operation stories, những câu chuyện xung quanh việc điều hành một quán bar. Ôi, vậy là chuyên môn của anh rồi. Đó. Hôm nay là Hạ sẽ hỏi anh đến tận cùng của sự việc luôn đó nha. Và anh hy vọng là sau cái buổi ngày hôm nay thì sẽ có rất nhiều bạn đang băn khoăn muốn mở bar nhưng không biết làm gì, thì sẽ giúp ích một phần nào đó cho các bạn định hình dễ hơn để các bạn có thể mở và vận hành một quán bar. Và chắc chắn với mọi người luôn là ngày hôm nay cái sự nhức đầu này tụi mình sẽ cố gắng mổ xẻ nó trong cái khả năng cũng như trong cái kiến thức của tụi mình hết mức có thể, để cho dù là bạn chọn làm bar hay là bạn chọn làm trong ngành dịch vụ hay ví dụ như một ít trong ngành truyền thông thì tụi mình cũng có thể chia sẻ cho mọi người được nha. Sau bây giờ mình bắt đầu ngay liền vào cái phần 1. Đó là những cái lời đồn mà người ta thường nói về những người làm quán bar. Cái lời đồn đầu tiên mà em nghe được nhiều nhất mà chính bản thân của em cũng đã từng có cái suy nghĩ như vậy, đó là làm bar thì giàu lắm. Anh đồng ý với lại cái lời đồn này khoảng 80% nha. 80% là bởi vì mình làm đúng, mình làm cái quán nó ra chất thì mình mới lợi và mình mới giàu được. Còn bạn làm sai thì bạn chỉ có lỗ và bạn sẽ phải thua lỗ, đóng cửa thôi. Và như chúng ta vừa mới trải qua một cái cuộc đại dịch, đúng rồi. Các bạn thấy không, cái ngành dịch vụ và đặc biệt là ngành quán bar là cái ngành bị ảnh hưởng đầu tiên. Là tụi anh là luôn luôn phải đóng cửa đầu tiên và mở cửa cuối cùng. Đó. Cái câu này nó làm cho em liên tưởng đến cái lúc mà em làm dịch vụ luôn á, là mọi người nghĩ là ui làm dịch vụ rất là lời nha, lời ơi là lời 1 lời 10 hay là gì đó, nhưng mà mọi người phải nhớ rằng là dịch vụ nó chỉ dành cho khi mà các bạn ăn ngon mặc đẹp. Đúng rồi. Còn cái thời mà ăn no mặc ấm, ví dụ như là cái thời mà đại dịch á, thì mọi người kiểu chỉ muốn được tiết kiệm tiền và làm sao để mà mình có thể sống được trong khoảng thời gian đại dịch lâu nhất mà không bị ảnh hưởng, thì nó đâu có còn
đâu có ai dám để mà bỏ tiền ra để làm đẹp hay là bỏ tiền ra để mà đi bar uống Đúng rượu rồi. đâu, đúng không? Lúc đó thì cái nhu cầu mà ăn no mặc ấm đó là ưu tiên đầu tiên. Và cũng chính vì như vậy mà thường là tụi mình sẽ bị đóng cửa đầu tiên. Chính xác. Nhưng mà tụi mình vẫn kiên trì. Mình thấy những người làm trong quán bar như là anh Leo vẫn kiểu không bỏ cuộc dù bước qua đại dịch. Làm sao mà anh có được cái sự kiên trì đó? Tại vì thật ra là cái quán anh mở hơn một năm á, thì lúc mà mở là tháng 2 của năm 2021. Thì như mọi người đã biết á, chỉ đến tháng 4 là chúng ta mà đến tháng 5 là hoàn toàn lockdown rồi. Đúng rồi. Thì anh chắc hoạt động được có 2 tháng là phải đóng, thì ngay thời điểm đó nó cũng hơi nhạy cảm rồi. Nên lúc mà mình quyết định mình mở thì anh lại thấy là cái thời điểm đó đó là cơ hội, bởi vì chi phí mặt bằng nó rất là thấp. Và dĩ nhiên là khi mà mình bỏ vốn đầu tư á, cái vốn điều lệ của mình thì mình có một cái khoản gọi là dự trù cho rủi ro. Thì đó anh cũng vận hành, anh cũng đưa ra một cái dự toán là trong một tháng mình cần bao nhiêu tiền để cho mình tồn tại. Nếu như không buôn bán được thì anh đã dự trù cho khoảng 4 tháng. Nhưng mà cuối cùng thì mình cũng phải gồng thêm sau 2 tháng nữa thì mới mở được. Vậy đúng rồi, mở bar giàu lắm là đúng. Phải giàu mới có tiền gồng được qua 4-6 tháng đúng không? Có giàu mới mặc cái bộ đồ này. Nếu mà mình hơi nói twist lại đúng hơn á, là phải giàu mới mở bar được chứ hả? Đúng rồi. Ui. Hoặc là phải có gốc gác, phải có tiềm lực kinh tế đủ để mà duy trì được một cái quán mà chưa có lời trong vòng bao nhiêu lâu? Nửa năm hả? Nửa năm. Mà các bạn biết không, quán của anh thì nhỏ, sức chứa có 40 người thôi. Hay tưởng tượng những cái quán to thiệt là to như là Envy, như Quy thì sao? Nó cũng tồn tại rất lâu đó thôi. Và trời ơi, phải có tiềm lực kinh tế rất mạnh mới có thể duy trì và mở lại được. Vậy thì câu này đúng nhưng lời đồn gì nữa. Không, câu này cũng được gọi là đồn, tại vì nếu mà em không có tiền thì mày không làm bar thiệt. Không có tiền thì vẫn làm content creator được mọi người. Tạo một cái account trên mạng xã hội miễn phí, có cái đầu óc ok, làm một vài video ok, không cần đầu tư nhiều, nhưng làm bar thì cần. Thêm một cái cú twist nhẹ của Trang nữa là có tiền thôi là không đủ, mà phải còn có khả năng lập kế hoạch tài chính rõ ràng. Cái kỹ năng. Nếu như các bạn phải có những cái kỹ năng như thế thì các bạn mới có thể làm được, có thể vận hành được cái doanh nghiệp của mình trong một cái khoảng thời gian lâu dài và bền vững được. Đúng rồi. Wow. Vậy thì chúng ta chắc là hoàn toàn đồng ý với cái lời đồn này. Em xin phép đồng ý ạ. Em xin phép đồng ý ạ. Vậy bây giờ mình qua tới cái lời đồn thứ hai. Cũng chính vì cái tình hình mà dịch bệnh nó không có báo trước, không ai biết được chuyện gì xảy ra, và xu hướng giải trí của mọi người ở đây nó cũng thay đổi rất là nhanh chóng, cho nên là một cái mô hình quán bar nhiều khi nó không có tồn tại lâu quá, khoảng chừng 3 năm. Vì vậy người ta nói là mở bar đâu có bền đâu. Cái này là em đồng tình nha. Em không biết là với cái cương vị của anh là một người chủ quán bar nó sẽ như thế nào, nhưng với cái kinh nghiệm đi bar cho đến tận thời gian bây giờ thì em thấy là chỉ có một số những cái quán bar họ ở lâu được hơn 3-5 năm, nhưng mà đa phần có rất là nhiều quán nó cứ mỗi khoảng 3 năm hoặc là 4 năm là em sẽ thấy một là người ta đóng cửa luôn, hai là đổi chủ và thay đổi concept mới. Đó thì theo anh thì đó, với những cái gì mà Trang vừa chia sẻ thì anh đồng tình 50% thôi. Là khi mà mình mở nói về phần mở quán bar nói riêng đi ha, thì nếu như bạn chọn cái cách là mở một cái nơi trendy, một cái nơi náo nhiệt và phải update những cái mới liên tục, thì dĩ nhiên là bạn phải luôn luôn thay đổi. Nếu như mà bạn làm sai, bạn đi chệch cái hướng một chút xíu thôi thì bạn sẽ thua lỗ và bạn sẽ không có tiền để cầm cự cái vận hành đó nữa. Và bạn buộc lòng là có thể kêu gọi đầu tư thêm những người cổ đông mới, hoặc là bạn phải bấm bụng bạn bán cái đứa con của mình đi. Ok, nếu vậy thì bây giờ em form lại tí xíu nha. Vậy tức nghĩa là đa phần những cái quán bar nào mà họ tập trung vào cái về đồ uống, về sự đa dạng trong đồ uống và sự sáng tạo trong đồ uống, thì em thấy đa phần sẽ lâu hơn so với những cái quán bar đi theo cái concept mang tính chất là sự kết hợp của vibe giải trí đó, đúng rồi, mà họ không đặt nặng vào drinks lắm. Thì ha, đúng. Nên em thấy đa phần những cái nơi mà không đặt nặng vào, gọi là có nhiều loại drinks khác nhau, rồi có những cái signature, thì đúng là last không có lâu. Anh có thử đi Đài Loan với lại Nhật Bản, là hai cái nơi mà có rất là nhiều quán bar gọi là best bar trên toàn thế giới. Thì anh thấy là đặc biệt là ở Nhật Bản có những cái quán họ chỉ có 30 seat hoặc là thậm chí là 10 seat, là 10 chỗ đó, 10 ghế đó, nhưng mà họ tồn tại 10 năm, 15 năm, bởi vì họ cứ giữ classic như vậy hoài. Họ chỉ chú trọng vào đồ uống thôi, cái nội thất của họ bình thường, và họ nâng cấp cái đồ uống của họ thôi.
Và cái chuyện đó sẽ giữ cho khách hàng luôn luôn có một cái suy nghĩ là tôi muốn uống một cái đồ uống ngon, tôi muốn thư giãn thì tôi đến cái chỗ đó. 3 năm sau, 4 năm sau hay là 10 năm sau, cái chỗ đó nó vẫn có đó. Vậy anh có nghĩ là cái mô hình classic cocktail, một cái quán bar mà chuyên về những cái loại classic như vậy, nó có tồn tại được lâu năm ở thị trường Việt Nam hay là Anh tin điều đó, tại vì anh có những người anh đã làm và cái quán của anh đã tồn tại 5 năm rồi. Okay. Chẳng hạn như là The LA của anh Tân, một cái người gọi là mentor của anh. Trở lại với lại cái lời đồn mở quán bar không có bền, điều đó cũng chưa biết được, tại vì cái thị trường mà mở bar ở đây mình cần bao nhiêu lâu nữa đánh giá được là một cái mô hình quán bar này nó gọi là bền bỉ 5 năm hay là bền bỉ hả? Thì bền bỉ thì mình nên đánh giá nó trong 2 năm. Trong 2 năm. Okay. Trong 2 năm sẽ biết nó bền bỉ hay không. Tại vì có những quán bar anh nói thật là cái vibe ở đó hay là cái cách chơi đó anh không có thích, nhưng mà anh thật sự anh nể những cái bộ não ở trong đó, bởi vì họ giữ cái quán bar họ hơn 20 năm, chẳng hạn như Su nè, như Apocalypse nè đó, và Chill Sky Bar thì 10 mấy năm rồi. Mà mọi người biết không, em sau khi em làm ngành dịch vụ này nè, em mới thấy á là nếu như bạn không đi bắt trend mà bạn chỉ muốn đơn giản là phục vụ một cái chất lượng nhất định, hoặc là một cái message nhất định. Đúng mà rồi. Các bạn quyết định rằng là đó là cái niềm tin của các bạn á, thì các bạn chỉ cần cố gắng qua được 3 năm thôi. Qua được 3 năm đầu tiên, đến cái năm thứ 4 rồi mọi thứ nó sẽ ổn hơn. Vậy hả? Em nói thật, ví dụ như là em làm dịch vụ á, thì hồi xưa em đã cố gắng tâm niệm làm sao để vượt qua biết bao nhiêu khó khăn. Đó là vậy này, Trang ơi, cái ngành này chỉ cần sống lâu thôi, sống đủ lâu được đó, thì chắc chắn đến lúc đó mày sẽ ổn. Rồi em sống được nhiêu rồi? Và em sống được là đến năm nay năm thứ 5 rồi đó. Oh wow. Đó, em nói thật với mọi người luôn. Đó là khi mà em bước qua được cái năm thứ 3 rồi, em mới thấy cái ánh sáng. Lúc đó em mới thấy được ánh sáng của cái mà em đang làm, đến một cái mức độ rằng là ngày hôm nay khi mà nhìn lại, Jeff mới nói với em là anh cũng không ngờ là em đã đi được tới đây. Ok. Như vậy vẫn có những quán bar có thể vận hành được trên 5 năm, trên 10 năm, chỉ là 16 năm. Yes. Cho nên là cái chuyện bền bỉ hay không nó không chỉ ở một cái quán, mà là cái lượng khách tới đó họ có muốn quay trở lại hay không. Là chính mình nè. Đúng rồi. Mình hãy tự hỏi tại sao mình không quay lại những cái nơi mà ngày xưa mình từng đi. Về cái sự bền bỉ là do cái quán bar không thể vận hành tiếp tục, hay là do có nhiều người không quay trở lại, bạn không còn yêu thương nó nữa? Do cả hai bên không đủ kiên nhẫn. Thì sau khi mà em làm ngành dịch vụ, em mới nhận ra á, là nó sẽ có cái gì mà nó liên quan tới cảm xúc á, nó sẽ có một cái chu kỳ. Mà họ sẽ đến mình liên tục trong một cái chu kỳ, và sau đó họ sẽ không đến trong một chu kỳ, bởi vì lúc này họ sẽ đi tìm một dạng cảm xúc khác. Tình yêu như vậy không? Maybe, I don't know. Nhưng mà sau đó khi vượt qua được cái chu kỳ đó, họ đi qua thử một cái vài cái mới, tự nhiên lâu tự nhiên lúc đó họ sẽ quay ngược lại về những hồi ức cũ. Yep. Giống như giả sử như có những cái bộ phim mà mọi người rất là thích coi, đúng không? Mọi người đã coi lại trong khoảng thời gian đó, và sau đó một khoảng thời gian mọi người không coi nữa. Nhưng đến một cái lúc nọ bỗng nhiên mọi người cảm thấy là tôi nhớ cái cảm xúc này, bật lại bộ phim nó coi. Thì cái mà em thấy làm dịch vụ nói chung á, nó chính là như thế. Mà buộc lòng những cái người chủ, buộc lòng phải rất là kiên nhẫn, và phải có một cái kế hoạch tài chính đủ, gọi là đủ chi tiết để có thể sống sót được ít nhất là 3 năm, để còn có thể đợi chờ được rằng là cái người khách của mình quay trở lại, và quay trở lại cái cảm xúc mà họ gặp mình. Vậy đó. Rồi, cái lời đầu cuối cùng đó là mở bar thì phải chọn địa bàn. Anh có thể giải thích thử từ địa bàn ở đây nghĩa là gì không? Mở bar phải chọn địa bàn thì anh hoàn toàn đồng ý luôn. Người ta bảo là buôn có hội bán có phường mà. Là bạn phải xem cái địa điểm đó. Nếu mà anh chọn một cái location, một cái địa điểm để anh mở bar, thì cái chuyện đầu tiên anh nghĩ đến là cái parking, cái giữ xe. Nó có tiện lợi không cho khách hàng của mình? Tại vì mình thấy một chuyện rất là rõ ràng, khách hàng Việt Nam của mình thích cái cảm giác là tới chạy xe máy tới đã chống xe là lên luôn, không có phải đi xuống hầm hay là đi đâu cho nó rắc rối. Và cái thứ nhất là bãi giữ xe ha, cái thứ hai là hàng xóm. Đúng rồi, hàng xóm rất là quan trọng. Nếu như mà một người không hài lòng với mình, hai người không hài lòng với mình, thì bắt đầu họ sẽ, nếu mà họ tốt họ tử tế, họ sẽ nhắc nhở mình về những cái mình cần sửa. Còn nếu mà họ là cái người họ không thích cái chuyện đó, họ sẽ nói thẳng lên trên luôn. Và ở chính quyền đó họ sẽ xuống
và cứ nhiều lần như vậy thì tự nhiên mình bị rắc rối. Đó thì với lại nếu mà người những cái người xung quanh mà họ không có thích mình đó, thì ngay cả khách của mình tới họ cũng sẽ làm khó làm dễ. đúng rồi. Như vậy thì cái trải nghiệm nó rất là xấu, bởi vì mình đang đi cái này là không đơn giản là bán một cái thức uống mà là còn bán cả một cái trải nghiệm cho người khách nữa. Nhưng mà cái đặc thù của cái loại hình dịch vụ này nó có thể làm ảnh hưởng đến những người hàng xóm rất là nhiều. Đúng rồi. Vì khách khứa của mình nè, không phải là mình làm ồn mà có thể là do cái sự tụ tập của nhiều người ở trong một cái địa bàn đó, nó làm cho cái khu phố nó náo loạn nữa. Nên là khi mà bạn chọn location đó thì bạn cũng phải hiểu rõ luôn là bạn muốn cái quán bạn concept gì. Nếu như giống stir đi thì nó nhẹ nhàng, nhạc không cần quá ồn, mọi người nói chuyện speak easy với nhau thôi, thì cái chuyện mình không cần phải làm cách âm. Còn khi bạn mở club, mở những cái mà năng lượng cao, sôi động thì chắc chắn là phải làm cách âm. Chị cho em hỏi, ở Sài Gòn mình hiện tại quận Nhất, quận 3 là những nơi trung tâm rồi. Bây giờ mình có thêm những cái nơi mới như quận 2, Bình Thạnh nữa, khu Phạm Bích Chánh. Những cái khu mà trong trung tâm thì chắc chắn là sẽ đụng độ rất là nhiều nhà dân này nọ, rất là khó đúng không? Vậy tại sao người ta không nghĩ là mở ra những cái khu mà mới như quận 2, quận 7 nhiều hơn, những cái nơi mà nó rộng rãi hơn, nó ít chung chạ? Nó lại quay lại những vấn đề là địa bàn đó, mình cũng phải xem là cái khu vực đó thì có nhiều khách hàng tiềm năng của mình hay không. Như tiềm năng của mình là ai? Khách hàng tiềm năng là những cái người mà mình cần hướng đến, họ có sống xung quanh khu vực đó hay không. Nếu mà họ sống xa quá thì họ không đến. Chẳng hạn như một cái ví dụ là quận 2 thì cách đây 7 năm, cách đây 7-8 năm thì không phải là chỗ để bạn có thể mạnh dạn bạn mở một cái quán ở đó đâu. Nhưng mà bây giờ thì các bạn mạnh dạn mở ở đó đi, nó là một cái cộng đồng rất là đông đúc và có rất là nhiều khách hàng khác nhau. Đấy, tin tôi đây. Khi mà anh nói tới một vấn đề, anh hay thích lấy một cái ví dụ mà nó gần với lại số đông á, để cho dễ hiểu hơn. Thì ở cái chuyện địa bàn này anh sẽ lấy một cái ví dụ là một cái quán photocopy đi. Bạn phải chọn văn phòng, xung quanh nhiều văn phòng nè, hoặc là trường học, đúng không? Chứ bạn không đem cái photocopy bạn đi xa thì đâu có nhu cầu, khách đâu có nhu cầu để làm chuyện đó đâu. Tính ra hôm nay hay ghê luôn á. Bình thường những cái lời đồn là mình phản bác được dữ lắm, nhưng mà hôm nay đây là những cái lời đồn mà nó rất xám. Nó rất xám. Xám là sao? Là nó không đúng và nó không sai. Nó đơn giản, nó sẽ phù hợp vào tùy cái hoàn cảnh và cái địa điểm của cái nơi đó như thế nào. Không đen không trắng, xám. Xám rồi. Cho một cái xám. Cheers. Để nhẹ nhàng đi qua phần 2 nha mọi người. Ly này sẽ cũng khá chua luôn, daiquiri. Nó chỉ có rum, chanh và đường thôi, nhưng mà anh thì anh thích pha nhiều chanh hơn chút xíu. Anh ơi, vậy là bình thường là do anh thích chua, hay là rum thì nên uống mix với chua? Cả hai câu của em, hai cái vế của vấn đề nói đều đúng á. Tại vì anh thích chua. Thứ nhất, cái thứ hai thì rượu rum, và đặc biệt là những cái loại rum mà ủ á, nó ủ qua năm thì nó bắt đầu nó ngọt ngào hơn. Thì đúng là mình nên pha với những cái gì có vị chua đi chung với nó. Ok, trước khi mà em hỏi thêm về cái phần fact thì em muốn hỏi anh là với cương vị của một người bartender, thì anh có nghĩ rằng rum á, thật ra nếu như là một người thưởng rum, biết thưởng rum á, thì rum nó có rất là nhiều những cái thi vị mà bình thường chúng ta quên mất nó không? Em giả sử như có rất là nhiều người ta nhận định rằng rum là một cái dạng một cái dạng để mà rượu mạnh bình dân. Đúng rồi, rượu mạnh bình dân để vui, xong rồi họ không có không giống như là whisky, họ nói về tầng, họ nói về aftertaste, những cái vị đằng sau. Thì anh có thấy rằng là cái đó là đúng hay không, hay là thật ra rum cũng có rất là nhiều điều xinh đẹp sau lưng cái mình chia sẻ là đúng mà, tại vì cơ bản là rượu rum xuất xứ của nó cũng rất là bình dân, nó là một cái loại rượu mạnh mà xuất phát từ dân nô lệ, dân nô lệ da đen. Thì do là cái chất lượng rum người ta tiêu thụ nhiều và họ chuộng tiêu thụ những cái loại rum bình dân luôn. Đó, nhưng mà sau này thì đúng, nó giống như là khoảng năm 2020 đến 2021 là những cái năm mà trend uống tequila, mà tequila xịn đó, tequila ủ nhiều thì nó lên ở khu vực châu Âu và Bắc Mỹ. Thì Việt Nam mình cũng có một số người họ theo trên đó. Có một cái chai như là Don Julio 1942 thì nó cao cao á, bạn đi club bạn thấy khá nhiều. Thì bây giờ là thế giới là bắt đầu chuộng uống rượu rum mà có ủ lâu, và
họ có cái sự chỉnh chu trong cách sử dụng thùng gỗ để ủ đó. Thì đúng như em nói là sẽ có những người họ bắt đầu họ chú trọng hơn và nâng cao cái chất lượng rum lên. Tại vì thật ra là rất là may mắn là em đã được từng thử một số những cái chai khá là đắt tiền. Yes. Và em phải công nhận được rằng là nó là hoàn toàn mở ra một cái trang sử mới cho em về việc nhìn nhận về rum như thế nào. Cho nên thành ra là em nghĩ là nếu như các bạn nào muốn thử rum á thì hãy dành nhiều thời gian mà thử nó hơn nữa, bởi vì nó có một cái sự xinh đẹp nhất định và thế giới vẫn còn giấu chúng ta rất là nhiều. Nói tóm lại là rượu mạnh nói chung và rượu rum nói riêng thì có những cái lý do để mà có những dòng rượu giá nó rẻ, chấp nhận được. Có những dòng rượu cao cấp giá rất cao thì người ta chất lượng nâng cao hơn, chỉnh chu hơn và công phu hơn để làm. Đấy. Nice. Daiquiri, xin mời. Daiquiri. Về những sự thật, tập này thì tất nhiên là những người xem là những người mà mong muốn có thêm nhiều cái kiến thức, kinh nghiệm về việc mở một cái quán bar Để tham khảo, đúng không? Tham khảo thêm vậy. Vậy thì anh, để mà mình mở một cái quán bar thì mình cần chuẩn bị như thế nào? Trước khi mở, trong lúc mở và sau khi mở. Ok, ngay cả 3 giai đoạn luôn, trước, trong khi và sau đó thì anh sẽ gói gọn là bằng 2 cái yếu tố thôi. Yếu tố thứ nhất là tiền. Yếu tố thứ hai là bộ não. Ok. Tiền thì không cần phải nói đến rồi, bạn phải có tiền bạn mới đầu tư được, đúng không? Còn về bộ não thì nó phức tạp hơn chút xíu. Bộ não thì nó có nhiều thứ. Thứ nhất là bộ não là gì? Là nhân sự của các bạn. Đặc biệt bạn mở dịch vụ mà đồ ăn đồ uống thì ai là cái người giữ linh hồn cho đồ ăn đồ uống của các bạn? Đầu bếp sẽ giữ linh hồn cho đồ ăn, đúng không? Bartender sẽ giữ linh hồn cho đồ uống. Nếu như bạn không tìm được hai cái bộ não này cho đồ ăn và đồ uống thì bạn sẽ rất là nhức đầu trong cái việc là định hình cái chất lượng dịch vụ của các bạn. Tiếp theo, bộ não còn gì nữa? Marketing. Chọn đúng cái đối tượng mình muốn nhắm đến, chọn đúng cái tệp khách hàng mà phù hợp với concept của các bạn. Dĩ nhiên bạn phải cần một người thiết kế concept với các bạn, đúng không? Thì thiết kế xong, nó không đơn giản thiết kế xong là xong đâu. Bạn phải chọn đúng cái người khách đến, và để chọn đúng bạn phải marketing. Và tiếp theo để giữ những người đó tiếp tục quay lại cái quán của bạn thì nó là cái chất lượng của bạn. Chất lượng của bạn. Và nó lại ngược lại, quay lại vấn đề nhân sự nữa. Chính những người bartender, những người đầu bếp và những người nhân viên của các bạn mới là cái người gặp gỡ khách hàng nhiều hơn chủ, và họ mới là người truyền tải cái mindset của bạn, truyền tải cái thông điệp của quán của các bạn cho khách hàng hiểu. Nhưng mà em thấy á, là nói chung về ngành dịch vụ nói chung luôn nha, thì cái phần con người nó rất là quan trọng. Ngay cả cái vấn đề mà các bạn buộc các bạn làm ra một cái dự toán là sẽ chi bao nhiêu cho tiền nhân viên á, nó cũng khác rất là nhiều so với việc mà bạn bán một cái sản phẩm. Hoặc là ví dụ như là một công ty truyền thông á, thì cái phần chia lương phần trăm để mà trả lương cho nhân viên á, nó sẽ khác hoàn toàn với lại một cái nơi mà làm về dịch vụ. Mà thêm một cái nữa là em thấy nói chung là về làm bar hay là dịch vụ đi chăng nữa thì nó sẽ mang tính chất gọi là trải nghiệm nữa. Rất là khó để cho một người không có trải nghiệm thử nhiều thứ rồi kiểu như chọn ra một cái thứ mà mình thích hoặc là một cái thứ mà mình tin á, rồi sau đó mới thực hiện và làm cái doanh nghiệp đó, thì cái đó cũng rất quan trọng luôn. Các bạn sẽ không thể nào chỉ đi một quán bar và quyết định mở quán bar được. Yes, đúng rồi. Phải đi khá là nhiều cái quán bar khác nhau. Tiếp theo tớ xin có một cái tò mò thắc mắc mà tớ xin nghĩ là nhiều khán giả cũng thắc mắc, đó là có rất nhiều cái thể loại quán bar với nhiều tên gọi mà nhiều khi mình cũng hơi bị nhầm lẫn. Ví dụ như Speakeasy là gì, lounge là gì, cocktail bar rồi nightclub là gì. Thì nhân đây Cởi Mở Happy Hour cũng muốn đem đến cho mọi người những cái định nghĩa xác thực nhất về những cái loại hình quán bar mà đang có mặt ở đây, để mà mọi người có thể biết là mình phù hợp với cái gì và tại sao nó được gọi như vậy. Ok. Anh cũng sẽ gói gọn trong 4 cái nhóm chính. 4 cái nhóm chính để phân biệt các loại hình quán bar hay là nightclub. Chúng ta sẽ dùng 4 cái từ thôi là bar, club, pub và lounge. Bar là gì? Bar là cái đầu tiên, bar cần phải có là một cái quầy bar và khách hàng sẽ ngồi ở trên đó là chủ yếu. Âm nhạc thì bạn có thể chọn bất cứ là âm nhạc nào, nhưng mà nó sẽ không phải là một cái loại âm nhạc quá sôi động. Không sôi động. Nó phải đủ âm lượng để cho khách hàng vẫn nói chuyện được với nhau và giao tiếp lẫn nhau và giao tiếp với không phải là hét vô mặt nhau để mà nghe được nhau. Đúng rồi. Đó là bar. Tiếp theo mình đến pub. Pub thì nó là một cái chuyện giao thoa giữa cả club và cả bar, nhưng mà nó ở cái phân khúc bình dân hơn. Là nó vẫn có thể nhẹ nhàng, vẫn có thể sôi động, nhưng mà cái giá thành nó sẽ bình dân và nó phù hợp với nhiều người hơn. Thì là pub.
Nó sẽ không quá chú trọng vào dress code, ăn mặc hay là decor vân vân. Rồi đến club thì không cần phải nói rồi, thật ra cái mô hình club nó đến Việt Nam mình đầu tiên. Đó là gì ạ? Quá dễ dàng để biết, sôi động, nhạc DJ, thức uống thì basic, bạn chỉ cần có những cái ly rượu pha với lại nước ngọt hay là pha với nước trái cây để bạn lần đơn bạn vui thôi, không quá chú trọng đến những cái ly cocktail fancy, những ly cocktail quá kỹ lưỡng. Rồi cuối cùng là lounge thì bạn lại có thể chọn là lounge nhưng mà nó clubbing chút xíu, là lounge mà nhạc sôi động. Thì lounge miễn là bạn có sofa, nhiều sofa hơn. Lounge là bắt đầu kiểu nằm dài. Đúng rồi. Vẫn có thể là lounge cocktail hoặc là lounge club. Thì lounge sẽ có nhiều sofa để nằm dài hơn. Nhưng mà bây giờ thì nếu mà lounge club thì người ta lại làm nó giống như là một club hơn và có nhiều sofa hơn, khu VIP đó kiểu vậy. Rồi đi sâu hơn thì nhiều lắm. Nói riêng về bar đi ha, về cái phần bar đi, mình có Speakeasy Bar nè. Speakeasy Bar thì có từ rất là lâu, nó hình thành từ những năm 1920 khi mà bên Mỹ á, họ bị cấm vận tiêu thụ rượu. Cho đến mãi năm 1933 thì cái lệnh đó mới được bãi bỏ. Thì trong cái thời gian đó mười mấy năm thì cái nhu cầu uống rượu nó không bao giờ biến mất, thì người ta phải đi gọi là đi chui á. Thì Speakeasy là tách ra thôi, speak nói easy, nhẹ nhàng thôi. Thì bạn đi những cái chỗ đó bạn chỉ truyền tay nhau, bạn nói nhỏ nhỏ thôi. Đó thì gọi là Speakeasy Bar. Thì Speakeasy Bar cái location không cần phải quá dễ tìm, có thể là hidden ở đâu đó. Có người gọi cũng có người gọi Speakeasy là hidden, nó cũng đúng, là bạn phải đi kiếm nó. Chẳng hạn như ở bên Bangkok thì anh có một cái ấn tượng là có một cái quán bar tên là Find the Locker Room, là hãy tìm cái phòng mà có những cái tủ hay đồ á. Đó thì bạn sẽ chọn đúng cái tủ và bạn mở cái tủ đó ra là cái tay cầm của cái cửa và bạn đi vô quán bar. Đó là Speakeasy là như vậy. Hay là nó có cái dạng như là telephone á. Telephone ở Việt Nam mình có một bạn mở telephone, quay đúng cái số thì cửa nó mở ra. Đấy. Thì Speakeasy hay là Speak Hidden Bar nó là như vậy, nó hình thành theo cái phong cách như vậy. Và hiện nay thì ở thế giới đã quá nổi cái mô hình đó rồi, và Việt Nam mình bắt đầu nổi là khoảng 5 năm trở lại đây. Đó. Rồi mình sẽ đến cái thứ hai là Restaurant Bar, là có kết hợp với đồ ăn và đồ ăn chỉnh chu. Có những cái mô hình restaurant bar như các bạn có thấy cả như là Quy nè, như Ngọc Sương Seafood and Bar nè, Soul Kitchen. Soul Kitchen chính xác, đó là những cái restaurant bar. Thì đó là những cái mô hình chính mà các bạn nên phân biệt rõ ràng. Wow, rất là hay. Bây giờ thì tụi mình sẽ chuyển qua phần thứ ba, phần thứ ba để chúng ta có thể đưa ra thêm nhiều cái tips hơn nữa cho cái việc mà chúng ta làm operation cho một quán bar thì nó sẽ như thế nào mọi người nhé. Cheers. Đây sẽ là món Jakarta Tea Punch. Đây là một cái món rất là đơn giản, cũng là rum chanh nhưng mà chanh mình dầm ra với lại một chút xíu nước mía. Anh, cái này á là nước dầm chanh hay nước dầm đá? Đột quá trời chanh luôn nè. Nước dầm chanh. Nước dầm chanh. Tea punch là có trà không? Không có trà. Đây có thể là tiền thân của rất là nhiều món sau này, là tiền thân của mojito, của caipirinha và cả của rum old fashion nữa. Ok. See, rum old fashion. Có món đó mà. Ý là em chưa bao giờ nghe tới rum old fashion. Đến đây đi, có một cái món gọi là ngôi nhà trên mây. Rum anh sẽ ủ với lại thịt xông khói. So cool. Rồi, câu hỏi đầu tiên để mở đầu chủ đề ngày hôm nay là theo mọi người thì mọi người đi đến một cái quán bar quen thuộc rất nhiều năm là vì lý do gì mà mọi người vẫn luôn trở lại cái quán đó? Một lý do. Em thường sẽ quay trở lại quán bar đó rất nhiều lần. Thứ nhất là location, nó phải tiện lợi cho em đi làm về có thể đi ngang qua được, hoặc là ở gần nhà để em đi. Tiếp theo là những cái quán bar mà gần nhà, đa phần em sẽ thích đi vào thời gian happy hour hơn, bởi vì em thích tiết kiệm tiền mà vẫn uống được ngon. Bên cạnh đó là có thể nhìn được khoảng thời gian, sự chuyển giao giữa ngày và có đêm, nắng và không có nắng. Cho nên là thành ra em rất thích đi cái happy hour của nó. Mà bình thường thì khi happy hours ở những cái quán bar thì sẽ được giảm 50% nữa. Thế là em có thể được uống một cách thoải mái hơn, được không ạ? Nhưng mà bên cạnh đó còn được thấy được cái cảnh thay đổi về thời tiết này, em sẽ rất thích. Và
thêm một cái nữa, đó chính là nhân viên. Dạ. Người nhân viên sẽ quyết định được là em có muốn ở lại quán bar đó hay không. Bởi vì em rất thích cái cảm giác được đi tới quán bar vào lúc khoảng tầm xế chiều một tí xíu, sau đó là gặp được những bạn nhân viên đã biết được rằng là mình hay thích uống cái gì. Có thể rằng đó là ngày hôm đó mình không uống cái món đó, nhưng cái người nhân viên nói là hi chị Trang, hôm nay chị uống, hôm nay là chị lại tiếp tục uống whisky soda hả, kiểu vậy. Nhưng mà cái cảm giác đó là cái cảm giác rất là dễ chịu. Khi mà người ta thật sự có quan tâm tới mình cảm thấy ui thích vãi. Còn Dustin thì sao? Em thì là tuyệt đối là đồ uống á. Tại vì cái tinh thần của một cái quán bar vẫn là một cái ly đồ uống ngon mà em thích. Nếu mà ở đó có một cái món mà nó trúng ý em thì em sẽ dễ dàng quay lại đó nhiều lần, bởi vì cái món đó. Dustin hay rất là thích kêu những cái ly signature của từng quán bar, mà nếu mà lỡ cái quán nào có cái món đúng ý mình, nó sẽ in hằn trong tâm trí của mình. Và đó là cái lý do đầu tiên khiến mình quay lại, mình có thể giới thiệu bạn bè quay lại đó. Tại vì nhân viên có thể thay đổi. Vậy tức nghĩa là anh Dustin sẽ đi theo cái hướng đó là cốt lõi của một quán bar chuyên về cocktail là phải có một cái đồ uống ngon. Còn em sẽ thuộc theo dạng đó là đó là một cái trải nghiệm nói chung, bao gồm có cả nước uống, nhân viên, location nó như thế nào. Giờ trong một cuốn sách anh đọc thì có câu nói là một cái trải nghiệm mà trọn vẹn nhất của khách hàng là nó bắt đầu từ lúc mà khách hàng mở cửa đi vào cho đến khi họ trải nghiệm hết tất cả mọi thứ và họ đi ra. Thì mọi cái giai đoạn, mọi cái thời điểm nó đều phải trọn vẹn hết. Anh thấy là cái yếu tố mà để quay lại một quán bar của Trang nêu ra và của Dustin vừa nói thì nó có một sự tương đồng á. Chẳng hạn như Dustin nói là về thức uống thì khi nãy Dustin kêu là nếu mà nhân viên thay đổi, thức uống vẫn như vậy thì anh không đồng tình lắm. Tại vì nó ảnh hưởng, nó sẽ có ảnh hưởng. Vẫn công thức đó nhưng mà bạn đưa vào một cái tay khác, nó sẽ đổi. Mà nếu như mà Dustin nói là quay lại một quán thức uống nó vẫn như vậy mà nhân viên thay đổi, á, thì có thể là nhân viên thay đổi nhưng mà cái anh bartender trưởng ở đó vẫn ở đó. Thì họ sẽ là người giữ cái tiêu chuẩn đó. Thì anh nghĩ là như vậy, anh nghĩ là chắc là trường hợp đó là như vậy. Nếu mà như vậy thì em sẽ đặt câu hỏi tiếp theo, đó là liệu rằng cái sự nhạy cảm trong cái việc kinh doanh quán bar này nó đến từ cái việc đó là bản thân của anh là một người rất là nhạy cảm và chú ý từ những cái chi tiết rất là tiểu tiết, hay là bản thân của anh là bởi vì anh đã đi làm trong khoảng thời gian rất là dài cho nhiều quán bar khác nhau và anh nhận ra được là đây là cái behavior, đây là cái cách mà người ta nhìn nhận về quán bar, đây là cái cách mà người ta yêu thích một cái quán bar nó như thế nào, để anh thay đổi nó mà anh phù hợp với lại cái nhu cầu thị yếu của khách hàng hiện tại. Thì thực ra thì cả hai cái đó đều đúng. Anh là một người nhạy cảm, anh có thể cảm nhận được qua những cái khách hàng, qua những cái thay đổi trong gương mặt của họ. Đặc biệt là khi một cái first sip đầu tiên, cái ngụm đầu tiên thì mình quan sát cái chân mày của họ với lại cái trán của họ đó, xem là nó tích cực hay là nó tiêu cực, để mình sau cái ngụm đầu tiên mình đến và mình hỏi để mình còn thay đổi được. Lúc đó nếu mình nó dở quá thì mình còn cứu vãn được, còn mà mình không quan tâm, mình không nhạy cảm thì đâu được. Còn do đúng là trong cái thời gian làm việc trong cái ngành này một thời gian dài thì anh thấy rất nhiều, và anh biết là trong cái trường hợp này theo kinh nghiệm mình cần làm gì thì nó kết hợp của cả hai, nhạy cảm về người với người và nhạy cảm về công việc. Khi mà em bắt đầu bươn ra để làm business và nhất là làm trong ngành dịch vụ, thì lúc đó ba của người yêu của em á, ba có nói với em một câu như thế này, là khi mà con đi làm á, khi con làm một cái business, con sẽ buộc lòng sẽ có hai cách để trả giá. Một á là con trả giá bằng thời gian ở đây là con đi làm cho người khác để con rút được kinh nghiệm. Hai là con sẽ trả giá bằng tiền. Cứ mỗi lần con sai, con mất tiền, rồi con học được và con đi tiếp. Vậy thì với một cái người mà đã làm bar trong một khoảng thời gian 15 năm thì anh thấy được rằng là liệu rằng các bạn trẻ nên chọn cái phương thức nào là một cái phương thức phù hợp để mà suy nghĩ đến chuyện là mở quán bar. Là bạn chỉ cần có taste, bạn có những cái trải nghiệm và rồi bạn có tiền để bạn mở ra, hay là bạn đi làm ở một cái nơi nào đó, hoặc là bạn làm vài nơi để bạn biết được rằng là khi bạn vận hành một cái quán bar nó nên như thế nào, và sau đó bạn mở quán bar thì anh thấy cái nào nó sẽ phù hợp hơn cho đối tượng nào luôn nha. Cái trường hợp một là đối tượng là khi mà một bạn muốn mở cái business riêng, và đặc biệt là mở quán bar riêng mà họ là người đã có cái khả năng kinh tế tốt rồi á.
mà phải cực tốt nghe. Thì người ta có một cái câu nói như thế này: nếu cái chuyện gì bạn không biết, nếu cái chuyện gì bạn không phải là chuyên gia mà bạn có tiền, bạn sẽ kiếm một người là chuyên gia trong cái chuyện đó để làm cho bạn. Đó. Thì khi bạn có tiền, mình nên kiếm một cái bạn mà có một cái reputation hay là một cái danh tiếng, một cái taste tốt để về làm cho bạn. Tức nghĩa là lúc này khi chúng ta làm quán bar sẽ không phải là làm một mình nữa, mà sẽ làm bởi một người có tiền và một người có chuyên môn. Chính xác. Chính xác. Thông thường anh có rất nhiều quán bây giờ họ làm theo cách đó mà. Nghĩa là chẳng hạn như Trang là chủ đầu tư đi, Trang có tiền, nhưng mà Trang có tiền và Trang có những cái trải nghiệm nhiều quán khác nhau, nhưng mà Trang lại không có quá nhiều chuyên môn về cái chuyện nước nôi đó, thì Trang sẽ đi nhiều quán, bắt đầu là xem bạn nào có cái mindset tốt, có cái taste tốt để Trang có thể gọi là lôi kéo đó. Ok. Yep. Vậy thì ngay cả cái việc mà anh lôi kéo như vậy đi ha, thì em sẽ quay ngược lại một câu hỏi là như thế này: khi chúng ta mở một cái quán bar chắc chắn là sẽ có nhiều bartender khác nhau. Vậy thì khi mà anh chọn cái người bartender đó, nó sẽ dựa trên cái chuyện là anh đi và anh gặp cái người đó nó phù hợp, hay là đó là nó sẽ tốt hơn cho một cái người đã có một cái reputation, một cái độ uy tín và đã có những cái trải nghiệm lâu dài trong cái ngành này, để rồi anh biết ai là người phù hợp và sau đó anh đưa cho họ những cái benefit, những cái lợi ích mà bạn có khi mà bạn làm về bạn làm với tôi thì bạn sẽ được cái gì. Bởi vì không thể dễ dàng để mang một cái người đang ở một quán bar rất là nổi tiếng đi về quán bar của mình mới vừa thành lập, chưa được nổi tiếng mà họ quyết định ở lại quán bar của mình, thì chắc chắn nó phải có những cái điều kiện đi kèm để họ quyết định quay về với mình. Vậy thì để tuyển được những người bartender mà có cái chất lượng tốt cho cái quán bar của mình thì cái tips của anh là gì? Ok, bạn phải, tip của anh là bạn phải phân ra trong, chẳng hạn như một cái team của anh thì anh sẽ phân ra là ba cái level, ba cấp bậc. Đầu tiên là cái bạn lead. Lead thì mình chỉ cần một người thôi. Bạn lead này thì đúng là mình phải đi rất là nhiều quán, mình phải xem rất là nhiều, mình phải tham khảo cực kỳ nhiều, và để lôi kéo được bạn đó không chỉ là vấn đề thù lao mà còn là vấn đề phải cho người ta thấy cái career path, cái con đường sự nghiệp. Khi mà về với bạn, người ta được cái gì bên cạnh tiền. Thường á, người ta sẽ cần cả tiền và người ta cần cả là người ta có học thêm được cái gì hay không. Anh có cảm thấy cái điều đó là khó hay không? Rất khó. Tại vì vậy nè, sau khi em làm dịch vụ nhiều năm rồi, em nhận ra là sẽ có những cái người họ làm rất tốt, nhưng mà cái belief, cái niềm tin của họ nó chỉ tới đây thôi. Cho nên thành ra đối với họ làm sao để cái tháng này kiếm được nhiêu đây tiền là đủ, chứ họ không có nghĩ rằng là tương lai rằng là tôi sẽ trở thành A, B, C, D, Z. Cho nên thành ra là ở mỗi một cái niềm tin của cái người nhân viên của mình, nó sẽ ảnh hưởng đến cái việc mà chúng ta buộc lòng phải đối xử với họ bằng tiền hay đối xử với họ bằng niềm tin và cái career path. Vậy thì đối với một cái người làm bar, anh sẽ lựa chọn nó như thế nào? Để chọn cái người lead ha, thì anh sẽ nghiên cứu là, đầu tiên anh nghiên cứu là cái taste của bạn đó, cái mindset của bạn đó có hợp với anh hay không, có hợp với lại cái mình đang xây dựng cái quán này hay không. Cái thứ hai là anh sẽ tìm hiểu xem là cái thu nhập của bạn đó ở cái quán hiện tại đang như thế nào, và mình có trả nổi không. Và mình không phải là trả nổi không, mà mình có trả cao hơn được hay không. Rồi mình phải xem là khả năng tài chính của mình có trả được nhiều hơn cái mức lương hiện tại của bạn đó hay không, ít nhất là 30%. Ví dụ là hiện tại mức lương bạn đó là 10 triệu, mình phải trả ít nhất 13 đến 15 triệu thì mới kéo người ta về được. Đầu tiên người ta thấy là tôi qua bên đây thì cái income, thu nhập của tôi nó cải thiện nè. Rồi để xem là cái quán mới, rồi tiếp theo mình sẽ chia sẻ cho bạn đó biết cái quán mình sẽ làm concept như thế nào, và phải cho người ta biết cái concept một cách rõ ràng. Là bạn biết bạn đang làm cái gì, chứ không phải là bạn đang mông lung. Vậy là cái cuối cùng vẫn nằm ở chỗ là cái bản thân của cái người owner của cái quán bar đó, người chủ quán bar đó, họ phải biết được họ là ai. Và có vision, có cái tầm nhìn. Họ có cái gì, họ có kỹ năng gì và họ cần cái gì để họ có thể thương thuyết được, chọn được cái người bartender phù hợp cho quán bar của mình, đúng không? Đó, đúng. Khó nhất là chọn người lead thôi. Còn những cấp bậc thứ hai là bartender bình thường, là những người kỹ năng tương đối nhưng mà tiềm năng có nhiều. Thì mình có thể nhờ cái bạn lead đó tuyển cho mình. Nãy giờ mình nói rất là nhiều về business, về operation, nhưng mà đối với những người xem á, họ có thể là những người chưa bao giờ mở quán hoặc chỉ đơn giản là những khách hàng, thì mình có những cái chia sẻ gì gần gũi đối với họ để họ đến các quán bar nhiều hơn?
Ok, bây giờ cái tips của em là đơn giản là mở những cái liên quan tới cái ngành dịch vụ đi. Ok. Dịch vụ thì lời khuyên lớn nhất của mình dành cho mọi người đó là đừng ngay lập tức đổ tiền vô để mở bất kỳ cái gì hết, mà hãy dành thời gian để đi làm cho một số những cái doanh nghiệp mà có the same concept, tức nghĩa là có chung một cái kiểu mà bạn muốn làm. Bởi vì á, mọi người nên nhớ là nếu mọi người không trả bằng thời gian mọi người học thì các bạn phải trả bằng tiền. Vậy nếu như các bạn có rất nhiều tiền thì hãy go through that, làm luôn. Còn nếu các bạn thật sự không có rất nhiều tiền thì dành thời gian của mình để học hỏi thêm nha. Ok, còn phần của anh sẽ gói gọn bằng một cái tip là bạn nên cân nhắc trước khi mở quán bar bằng một cái câu nói mà trong ngành của tụi anh hay nói đùa với nhau, đó là khi bạn ghét ai hãy xúi người đó mở quán bar. Bởi vì cái chuyện đó nó cực kỳ nhức đầu. Mở quán bar là cái chuyện bạn gặp rất nhiều biến số. Vì vậy nếu như bạn đã cân nhắc đủ tiền và tìm đúng bộ não cho mình thì lúc đó hãy mạnh dạn mở quán bar. Còn không thì hãy cứ từ từ thôi, nghiên cứu nhiều hơn. Một cái key takeaway cuối cùng của Dustin dành cho mọi người có thể nói nha, vẫn là ở cương vị của một người khách hàng thôi, đó là người Việt Nam của mình á rất là ít khi mà để lại những cái bình luận hoặc là những cái lời góp ý khi mà mình đi đến một cái quán bar, một cái nhà hàng hay bất kỳ một cái doanh nghiệp nào. Vậy để giúp cho các quán bar có thể phát triển hơn, cải thiện hơn và văn hóa đi bar nó nở rộ hơn ở Việt Nam, thì hãy chăm để lại những cái bình luận review, có thể là trên các mạng xã hội hay là trên các website của quán bar, một cách có tính xây dựng nha mọi người. Có tính xây dựng. Nhưng mà trước hết đó là nếu như mọi người không thích một cái gì đó thì hãy nói cho cái người làm ở đó trước. Đúng rồi. Để xem coi người ta có thay đổi hay không. Nếu mà người ta có thay đổi rồi thì hãy giữ lại. Còn chứ mà nếu mà chưa có kịp nói cho người ta trong quán bar mà bạn đã lên chơi, bạn vote liền á, thì giống như là chúng ta không cho người ta cơ hội á. Bình thường không có chuyện gì xảy ra, nếu mình thích cái quán đó mình đi là mình im. Không được, giữ cho riêng mình. Thấy kiểu thích là yêu, cái đúng không? tính đó không có được. Đúng. Thích là phải càng nói, đúng không ạ? Còn không thích thì cũng phải góp ý. Góp ý một cách góp ý có tính xây dựng. Yes. Chúng ta có xu hướng thích chỉ trích hơn là khích lệ, đúng không? Chính xác. Đổi đi các bạn, khích lệ nhiều hơn và có những cái comment, những cái góp ý mang tính chất xây dựng. Đối với lại bé Trang thì bé Trang xin gửi cho tất cả những bạn đang coi cởi mở Happy Hour, mà nhất là cái tập mà đơn giản là về cái cách mà chúng ta điều hành một quán bar. Đó là kỹ năng thì luôn luôn đi trước đam mê. Nếu như có rất nhiều người nói với bạn rằng là hãy làm những cái điều mà trong cái sự đam mê của các bạn á, thì đừng có tin họ. Đam mê nó chỉ đẹp khi chúng ta có tiền thôi. Còn nếu khi các bạn không có tiền á thì các bạn phải có kỹ năng trước. Các bạn phải nhớ rằng là chúng ta có thể thực hiện đam mê của chúng ta rất là dễ trong suốt khoảng thời gian chúng ta còn có, gọi là còn thở thì còn gỡ, mà người còn thở là còn làm được. Nhưng mà kỹ năng nó sẽ giúp chúng ta bồi đắp được cái túi tiền của chúng ta để chúng ta làm được những điều chúng ta đam mê. Chính vì vậy nếu chúng ta không đến từ vạch đích thì kỹ năng đi trước đam mê nha. Yes. Và cái tip cuối cùng của anh lần này sẽ dành cho các bạn bartender. Bởi vì anh biết rằng trong trái tim của các bạn sẽ luôn muốn sau này mở một cái quán cho riêng mình. Như vậy thì trước khi mở được một cái quán, đừng quá vội vàng, hãy kiên trì xây dựng cái kiến thức của mình, cái kỹ năng của mình, thì lúc đó những nhà đầu tư sẽ bắt đầu xuất hiện khi họ phát hiện ra bạn giỏi. Ok. Có cảm giác như là chỉ trong một vài năm nữa thôi thì văn hóa đi bar ở đây sẽ lên tầm cao mới. Nhờ vào cởi mở Happy Hour mọi người. Yes. Nhờ vào các bạn. Yes. Cheers, cảm ơn Cheers. Giang và anh Leo. Và dĩ nhiên xin cảm ơn nhà đồng hành Chakaba đã đem đến chương trình cởi mở Happy Hour ngày hôm nay. Mà xí nè, trước khi cắt nè, mọi người có thể là không share cho những người dưới 18 tuổi, nhưng mà trên 18 tuổi là share mạnh tay lên nha. Hẹn gặp lại mọi người trong tập tiếp theo của cởi mở Happy Hour. Bye bye. Bye bye.